Cuộc đời là vậy, hồng trần cuồn cuộn, mưa tiễn hoàng hôn. Không ai có thể tránh khỏi những điều phiền phức. Chỉ cần xem nhẹ một chút, nghĩ đơn giản một chút, trong lòng tự khắc thấy yên vui. Sinh mệnh, mỗi người chỉ có một, thọ mệnh có thể dài, có thể ngắn. Cuộc sống, mỗi người đều phải bước đi, có thể yêu, có thể ghét. Nhân sinh, mỗi người đều đang đi trên cuộc hành trình của mình, người đang tiến, kẻ đang lùi. Nhân vô thập toàn, sự vô hoàn mỹ. Có người thì khẳng khái, độ lượng, bao dung, kẻ lại quanh co, so đo, tính toán. Có những sự việc bạn càng khẩn trương thì càng mệt, càng cưỡng cầu lại càng mất. Thế giới rộng lớn, lòng người đa đoan. Vậy nên bậc quân tử gặp phải tiểu nhân đôi khi là điều khó tránh. Hồng trần cuồn cuộn, mưa tiễn hoàng hôn, sao có thể tránh khỏi những điều phiền phức. Xem nhẹ một chút, nghĩ đơn giản một chút, sẽ thấy lòng yên vui. Bị ấm ức, cứ lặng lẽ bỏ qua. Bị hiểu nhầm, hãy cười cho xong chuyện. Thế gian chẳng ít chuyện buồn, nhưng niềm vui cũng không thiếu. Không có ánh mặt trời thì nghe gió thổi ngắm mưa rơi. Không có hương hoa thì thưởng thức mùi thơm cây cỏ. Không có tiếng đàn thì nghe tiếng côn trùng da diết. Tâm tĩnh vạn sự bình, tâm vui vạn sự thuận. Bạn bè kết giao, quý trọng ở chân thành. Đường đời gian khó, tháng ngày luôn biến đổi. Yêu và hận cũng dần dần theo đó mà đổi thay. Vậy nên gặp khó khăn, oán giận, hãy đổi góc nhìn, ắt sẽ có cái nhìn thoáng hơn. Thất bại rồi làm lại có sao đâu. Thất bại càng nhiều, khó khăn càng lắm, thì nền tảng cho sự thành công sau này càng lớn. Đối diện với chính mình mới là điều cần thiết. Chiến thắng được bản thân thì còn điều gì không thể vượt qua. Làm người thì bao dung càng lắm, yêu thương càng nhiều, lòng càng dễ tha thứ thì hạnh phúc càng đong đầy. Biển trở nên vĩ đại là nhờ dung nạp trăm sông bất kể trong đục. Người có thể thành vĩ nhân là nhờ vui cái vui của thiên hạ, buồn cái buồn của thế nhân. Vậy nên làm người chớ bận lòng oán hận thiệt hơn. Hạnh phúc chỉ có ở người biết nghĩ cho kẻ khác trước khi nghĩ cho bản thân. Thiện lương chính là con đường ngắn nhất đưa mỗi chúng ta đến bến bờ hạnh phúc. Chúng ta đang cùng nhau sống trên trái đất này. Vì mỗi ngày chúng ta tiếp xúc với những người khác nhau, nên việc làm tổn thương lẫn nhau là điều không thể tránh khỏi. Điều buồn cười là chúng ta dễ dàng quên đi việc làm sai trái của mình đối với người khác, nhưng lại khó có thể quên được những gì người khác đã làm với mình. Thậm chí, đôi khi chúng ta còn nghĩ tới việc sẽ trả thù vào một ngày nào đó. Tuy nhiên, sự tức giận cuối cùng sẽ dẫn chúng ta đến kết cục tự hủy hoại bản thân. Khi một chữ cái được thêm vào từ tức giận thì sẽ trở thành nguy hiểm. Giống như một que diêm nhỏ bé nhưng lại có thể đốt cháy cả ngọn núi, thì sự tức giận nguy hiểm đến mức có thể phá hủy đi tất cả mọi thứ. Càng ngày, người ta càng trở nên thiếu khoan dung và thậm chí còn dễ dàng gây ra những vết thương không thể chữa lành trong tấm lòng của chính những người thân trong gia đình, dẫn đến việc hủy hoại toàn bộ cuộc sống của họ. Thế gian sẽ ngày càng trở nên nguy hiểm hơn khi con người dần trở nên mất bình tĩnh. Lúc này, giữa các thành viên trong gia đình cần có sự bao dung, tha thứ, độ lượng và cao thượng. Hãy nghĩ về những người đã tha thứ và che đậy lỗi lầm, dù nhỏ hay lớn của chúng ta, gia đình, bạn bè, thầy cô và đồng nghiệp. Đặc biệt người đã tha thứ nhiều nhất chính là cha mẹ chúng ta. Dù là lúc còn nhỏ hay khi đã trưởng thành, chắc hẳn chúng ta đã làm nhiều điều sai trái với cha mẹ mình. Dẫu vậy, cha mẹ đã tha thứ cho vô số lỗi lầm của chúng ta. Cha mẹ luôn dành cho con cái tất cả mọi thứ, nhưng lại luôn cảm thấy tiếc nuối vì không thể ban cho nhiều hơn. Chúng ta đều được nhận tình yêu thương lớn lao từ cha mẹ, nên không có lỗi lầm nào mà chúng ta không thể tha thứ cả. Người ta nói ghét bỏ và oán giận ai đó giống như bị rắn độc cắn. Điều đầu tiên cần làm
khi bị rắn độc cắn là loại bỏ chất độc trước khi nó lan ra khắp cơ thể, chứ không phải là chạy theo con rắn để trả thù. Mở rộng lòng khoan dung và tha thứ giống như loại bỏ chất độc khỏi tấm lòng chúng ta. Và dĩ nhiên đó là sự lựa chọn tốt nhất.